Hiện tại thì tôi với cả anh Trường đang ở trên con tàu Elite of Sài Gòn đấy, để tham dự cái sự kiện Oppo Find X9 series, sự kiện ra mắt. Thì năm nay Oppo đầu tư marketing khá là kinh, làm quả hẳn con thuyền, tổ chức hẳn sự kiện trên này, có giáo sư Xoay, có chị Hồ Ngọc Hà, có Sơn Tùng. Không biết tí Sơn Tùng xuất hiện hay không? Không xuất hiện. Khoan, nhưng làm sao để tôi lên được con tàu này thì để tôi kể cho anh em nghe thông qua camera của Oppo Find X9 Pro. Đầu tiên khi mà vừa mới đến ấy, thì ban tổ chức họ sẽ bố trí một cái xe điện chở tôi từ bên ngoài cổng vào đến cảng để chúng ta cùng nhau bắt đầu lên thuyền. Tôi ngồi trên xe điện thì các bạn có thể thấy rằng là những người đi cùng với cả tôi ấy, thì lắc như kiểu là đang ở trong bar vậy. Nhưng mà thông qua video này thì room của nó cực kỳ ít luôn. Khi zoom thì nó sẽ hơi khựng một tí, đặc biệt là khi mà tôi chuyển qua lại cho các ống kính từ 1x lên 3x. Tất nhiên đó là khi mà tôi ngồi trên xe thôi, còn nếu như mà anh em cầm quay đi bộ, quay dạng vlog giống như tôi đang đi lên thuyền này ấy, thì khung hình của nó mật đét. Bên thuyền này thì họ cũng rất là chu đáo, khi lên thuyền thì sẽ có tặng hoa này, và lúc lên ấy thì tiếp viên họ đứng ở bên mạn thuyền chào đón giống như là người nổi tiếng vậy. Tuy nhiên Oppo Find X9 Pro cá nhân tôi đánh giá là khả năng bắt nét của nó chưa tốt lắm. Ví dụ như khi tôi quay cái bông hoa này thì tôi cứ tưởng là nó đo nét trung tâm, đo nét vào bông hoa, nhưng mà không, nó cứ nhảy nét loạn xạ, vậy nên là nhiều khi hơi khó chịu. Khi vào bên trong thuyền thì lúc này ánh sáng đèn nó sẽ nhiều hơn so với cả ánh sáng tự nhiên, vậy nên anh em sẽ thấy rằng là cái độ chi tiết sẽ bị giảm đi rõ rệt, đặc biệt là những cái phần viền của video hoặc là những cái vùng tối. Không gian ở bên trong tàu thì tôi thấy là nhìn sang vãi chưởng luôn, đẹp dã man. Oppo họ còn set up một cái thấu kính ngay giữa tàu để flex camera tele xịn sò của họ. Tàu sẽ có 3 tầng, phía dưới sẽ là không gian ăn uống, chỗ mà tôi đang đứng giống như kiểu là sảnh đón khách, còn phía trên thì sẽ là dạng kiểu tầng thượng không gian mở. Bạn nào thắc mắc đồ ăn ở trên Elite of Sài Gòn như nào? Này là tea break em. Đúng rồi. Tea break. Tea break thì có trái cây này, cam, có bánh ngọt, nói chung là bánh và trái cây là chính. Sau khi lượn lờ chán thì tôi cũng có đi ra ngoài để quay xung quanh, thì anh em có thể thấy rằng là khi mà có ánh sáng tự nhiên ấy, video đã trở nên đẹp hơn hẳn, no sáng cũng như là no chi tiết hơn so với việc mà chúng ta quay bên trong tàu. Và khi ra bên ngoài một cái không gian mở như thế này, đặc biệt là Oppo họ có bố trí một cái quầy máy demo, thì tôi thách anh em nào xem đến cái đoạn video này dám chê đoạn này xấu luôn đấy. Thề nó đẹp thế này cơ mà. Oppo mà 9 điểm nhá thì cái thang đo đấy phải là 9/9 anh em ạ. Nếu như mà các bạn để ý kỹ trong cái đoạn video này là tôi quay các bạn PC đang cầm điện thoại, thì cái đoạn này là nó đang ngược sáng 100% luôn, nhưng mà video không hề bị chói hay là không hề bị cháy sáng luôn nha. Mặc dù phía đằng sau hai bạn này là hai cái bóng đèn pha chiếu thẳng vào camera mà tôi đang cầm luôn. Video xử lý ánh sáng tốt phết, không dìm ngờ một tí nào. Nhưng mà trước khi đi đến những cái chế độ quay video khác của Oppo Find X9 Pro thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói sơ qua về ảnh chụp từ con máy này đi. Thì về ảnh chụp nha, tôi sẽ muốn nói về camera zoom trước, bởi vì đây là cái Oppo họ quảng cáo rất là nhiều và họ có lý do để tự tin cho điều đó, bởi vì họ trang bị hẳn một cái cảm biến 200 megapixel cho camera tele 3x trên con máy này cơ mà. Vậy nên với những cái bức ảnh khi mà tôi chụp ở trong điều kiện đều đủ sáng, đặc biệt là chụp bằng camera tele 3x thì nó nét căng, không cần phải bàn về độ chi tiết luôn. Nhiều khi các bạn chụp xong nha, sau đó là các bạn crop lên 100% hoặc là 200% thì nó cũng giống y như việc là các bạn chụp bằng camera tele 6x thôi. Màu sắc sẽ là cái điểm mà tôi muốn nói nhiều hơn, bởi vì Oppo họ đã tiết chế khá là nhiều so với cả trước đây khi không sử dụng AI can thiệp quá nhiều trong bức ảnh nữa. Ảnh lúc này sẽ không còn quá rực. Tất nhiên nếu như mà chúng ta so với cả mắt của loài Homo sapiens ấy thì nó sẽ không giống như là 100% đâu. Nhưng Oppo lần này thì họ cũng đã làm ảnh nó cân đối hơn, các gam màu nóng ví dụ như là xanh, đỏ hay là vàng sẽ không còn quá nổi bật nữa. Khi mà tôi chụp zoom bằng camera tele 6x ấy, thì ở trong giao diện của camera anh em sẽ thấy rõ luôn là cái độ chi tiết lúc này nó sẽ bị giảm đi rất là nhiều so với cả camera tele 3x. Nhìn cái phần review nó mờ hẳn luôn ấy, nhưng mà khi mà các bạn chụp xong sau đó là các bạn xem lại ảnh thì vẫn là ok thôi, vẫn tốt, bởi vì lúc này AI nó sẽ can thiệp cũng như là xử lý khá là nhiều để tái tạo chi tiết, và các bạn zoom càng xa thì AI của Oppo nó sẽ xử lý càng nhiều nha. Ví dụ như các bạn zoom 10x này, 20x hoặc là 100x thì ảnh nó sẽ mất dần đi cái sự chân thật hơn. Cái này thì cá nhân tôi thấy rằng là nó sẽ hiệu quả nhất nếu như mà các bạn chụp ảnh là cảnh này hoặc là tòa nhà thì nhìn AI nó can thiệp vào nhìn nó còn đẹp. Quay trở lại với camera 1x, camera chính thì nó vẫn thế thôi, không có quá nhiều điều để nói đâu. Thì chúng ta vẫn sẽ có màu sắc hài hòa này, ánh sáng thu vào vừa đủ, độ tương phản tốt. Có thể nói là ngoài Samsung ra thì Oppo là một trong số ít những hãng mang đến ảnh có chất riêng, không bị lạm dụng thuật toán giống như là các hãng Trung Quốc khác. Anh em có thể thấy rõ là những cái tấm khi mà tôi chụp tòa nhà nha, mặc dù là cái nền trời lúc này khá là mù
mịt bởi vì trời sắp mưa, nhưng mà tòa nhà nó vẫn hiện lên một cách cực kỳ nổi khối, không hề bị chìm một tí nào. Hay là những cái tấm ảnh tôi chụp có lá cây, có cái Family Mart ở đây ấy, thì các bạn có thể thấy là những cái gam màu xanh, đỏ, cam cũng không bị quá rực, không bị lấn át toàn bộ ảnh. Đây đều là những cái điểm cộng cho thấy rằng là Oppo họ đang cân đối rất tốt ở độ tương phản này, khả năng cân bằng sóng tốt này, giúp cho ảnh càng ngày càng trở nên vừa mắt hơn. Quay trở lại với những cái chế độ quay video ở trên Oppo Find 9 Pro thì ở đây tôi có test thử khả năng quay video trên zoom 6 phông luôn và có nhận xét luôn ở trong video. Video 6 phông trên Find 9 Pro. Vậy đang quay hả? Năm nay Find 9 Pro có một cái là quay 6 phông quay được 4K 30. Trong khi mấy con Android khác quay 6 phông thì chỉ được là Full HD 60 thôi. Ngọc ơi thử cầm cái bông hoa lên để tôi xem mà nó có 6 phông được cái bông hoa. Đang quay. Ngọc thử giơ cái bông hoa ra bên ngoài ấy. Ra bên ngoài. Hơi mờ nha. Cũng hơi mờ ấy. Thế thường là cái này nó sẽ ưu tiên nó ví dụ gần lại người mà lết ra một xíu, nó có lấy được không? có lấy được nhưng mà nó vẫn bị lẹo. Nó sẽ vẫn bị lẹo, nó vẫn sẽ ưu tiên người nhiều hơn, chủ thể là người nhiều hơn. Cũng ok. Mấy cái bông này đừng lấy ra nữa hết trơn. Cũng ok. Ngoài ra tôi cũng có test luôn khả năng quay video dạng lóc ở trên Oppo Find 9 Pro thì ở cái khoản này tôi đánh giá là nó tệ VL luôn. Nếu như mà chúng ta so với cả dạng lóc ở trên Samsung thì dạng lóc của Oppo còn không có cửa, chứ đừng nói đến rằng là so với cả Apple lóc ở trên iPhone. Cảm giác rằng là khi mà tôi quay lóc ở trên Oppo thì cái giải màu của nó không quá rộng, vậy nên là các bạn muốn thêm lút này thì nó cũng sẽ không ăn màu quá nhiều đâu, thà là các bạn quay dạng bình thường còn hơn. Sau khi ngắm nghía một lúc thì bây giờ trời cũng đã tối rồi và tôi có quay cũng như là chụp thêm một vài những cái tấm ảnh ở đây để có thể đánh giá về cái khả năng chụp đêm của con Oppo Find 9 Pro. Lúc này các bạn có thể thấy rằng là các bạn PG là thuần được đánh sáng bằng ánh sáng đèn nha, chứ sẽ không có ánh sáng tự nhiên nữa. Vậy nên màu sắc lúc này khá gắt cũng như là ngả vàng nhiều, nhưng lên video thì vẫn cứ phải gọi là siêu chi tiết luôn. Mặc dù vậy cái điểm khó chịu ở trên con máy này vẫn là cái việc khi mà chúng ta chuyển camera từ 1x lên 3x thì nó khựng rõ luôn, nó khựng hơn rất nhiều so với việc mà tôi chuyển từ 1x lên 3x trong điều kiện để đủ sáng. Chụp vội một vài những cái bức ảnh ở trong điều kiện thiếu sáng này thì các bạn cũng có thể thấy rằng là Oppo Find 9 Pro sẽ duy trì cái độ chi tiết cực kỳ tốt. Khi mà chúng ta zoom lên nha thì các bạn vẫn thấy rất rõ từng hạt mồ hôi, kim tuyến trang điểm này. Khổ mấy bạn PG đứng từ chiều đến tối, đói lắm rồi mà vẫn phải cười cho anh em chụp. Thôi quay trở lại chủ đề chính thì cái điểm mà tôi thích nhất ở trên con máy này đấy chính là cái khả năng xóa phông của nó cực kỳ đã luôn. Từng những cái sợi tóc nhỏ li ti, kể cả đó là những cái sợi tóc mà nó dính cái nền sáng phía đằng sau cũng không hề bị xóa mất đi một tí nào. Cảm giác giống như kiểu là Find X9 Pro đang thật sự xóa phông giống như là máy ảnh cơ, chứ không phải là sử dụng AI để tách chủ thể nữa. Những cái tấm khác mà tôi chụp tòa nhà này hoặc là sân khấu, những cái nơi mà nó có ánh sáng phức tạp ấy thì máy xử lý khá là tốt nha. Vẫn có cảm giác hơi bệt một tí bởi vì AI can thiệp nhiều nhưng không quá đáng kể. Tổng quan thì những bức ảnh này chúng ta nhìn vẫn khá là ok, các bạn vẫn có thể sử dụng lại được. Mặc dù vậy các bạn sẽ thấy rõ những cái tình trạng bệt này hơn khi mà chúng ta chụp zoom bằng ống kính 10x hoặc là 20x. Ở trên con máy này thì lúc này da người sẽ bệt hẳn, vàng giống như là đang bị suy gan vậy. Đó cũng là lý do vì sao đến đây nhiều người sẽ cho rằng là khả năng zoom xa ở trên con Find X9 Pro khá là tệ, không giống như là những gì Oppo quảng cáo. Nhưng mà cá nhân tôi thấy rằng là cái quan điểm đấy cũng không đúng cho lắm, bởi vì khi mà chúng ta zoom xa thì nó sẽ phụ thuộc khá là nhiều yếu tố và tôi nghĩ rằng là cái này nó cũng sẽ ảnh hưởng khá là nhiều bởi con AI đến từ nhà Oppo, bởi vì nó đã can thiệp nhiều khiến cho da người bị vàng như thế này. Thì tôi nghĩ rằng là Oppo họ chỉ cần tung ra một vài những cái phiên bản cập nhật update để hạn chế lại con AI này một tí sẽ là ok hơn. Còn khi mà tôi quay video trong điều kiện này thì không biết có phải là bởi vì cái chiếc máy mà tôi cầm ở trên tay là một cái con máy kiểu dạng như là được cầm sớm cho media hay không, bởi vì tôi được cầm máy trước khi mà máy được mở bán luôn, vậy nên là tôi sẽ chưa được nhận những cái phiên bản update đầy đủ phần mềm mới nhất. Đó cũng là lý do vì sao mà khi tôi quay bằng camera zoom tele 3x ấy, thì cái video hiện lên rất là đẹp, rất là ok, nhưng khi mà tôi zoom lên 6x thì nó cứ thế nào ấy các bạn ạ, kiểu video nó mờ mờ rồi cảm giác là da người cứ bị gai gai do đẩy sharpen quá là nhiều, cảm giác không còn tự nhiên giống như khi mà chúng ta quay bằng camera tele 3x nữa. Đó cũng là lý do vì sao trong đa số trường hợp nha thì tôi khá ít chọn camera zoom 6x, thường thì tôi sẽ chỉ zoom 3x hoặc không thì tôi zoom hẳn lên 10x luôn. Tất nhiên là nếu như mà chúng ta so với cả iPhone ấy thì video như thế này là nét rồi, là đẹp rồi, đẹp hơn hẳn luôn. Nói chung là chất lượng video nó sẽ còn phụ thuộc rất là nhiều yếu tố khác nhau, từ AI này, từ ánh sáng sân khấu này. Vậy nên là cá nhân tôi nghĩ rằng là khi mà các bạn quay ở những cái nơi mà nó sân khấu nó có đầy đủ ánh sáng ấy thì anh em hoàn toàn có thể mang đi để quay video ca nhạc này kia vẫn khá là ok, vẫn thoải mái, vẫn có thể đăng lên story, đăng TikTok kiếm view, kiếm like cũng được. Quan trọng đấy chính là Oppo Find 9 Pro nó thu âm quá hay các bạn ạ, thu âm nghe rõ luôn, nghe sướng tai cực kỳ. Anh em hoàn toàn có thể xem cái đoạn video tôi thu âm chị Hà cũng như là anh Thiên hát ở trong hai video này là rõ.
đây không? Có thể để anh ôm lấy em không? Đừng trách móc sao anh quá phiền, cũng đừng hỏi anh điên hay sao. Dù mới chia tay cũng chớ vô tâm đến vậy. Một chút nhớ thành hai, một chút mưa góp lại, một chút yêu thôi mà buồn mỗi sớm mai. Một chút gió thành bão giông, một chút mưa đầy biển rộng, một chút yêu thôi mà đau đến cháy lòng. Hãy đưa anh về đi em ơi, anh say rồi. Hãy ôm anh chặt đi em ơi, anh say rồi. Thì say mưa nói nhớ em, nhớ đến biến xa. Và cuối cùng sau khi nghe nhạc cũng như là xem giáo sư Xoay với cả anh Lee Min Ho đầu night tấu hài xong thì bọn tôi đã được xuống dưới để ăn buffet. Lúc này thì bọn tôi đói lắm rồi. Đồ ăn ở trên con tàu này thì cá nhân tôi đánh giá là ngon nha, ăn cực kỳ vừa miệng và nó đa dạng rất là nhiều món khác nhau luôn. Không chỉ có hải sản nhá, mà có cả thịt bò nướng này hay là vịt quay có đủ cả. Và trong cái lúc mà ăn ấy thì cũng có cả ban nhạc hát này kia các thứ cũng khá là ok. Với một cái không gian vàng như thế này thì các bạn có thể thấy là video quay ra từ pha E9 Pro quay đẹp phết, quay cực kỳ nhuận mắt luôn. Món ăn nào hiện lên là tôi nhìn là tôi cũng chảy hết cái nước dãi các bạn ạ. Mặc dù vậy có một điểm mà các bạn cần phải lưu ý, đấy chính là cái khả năng đo sáng của nó vẫn khá là tệ trong môi trường này. Vậy nên là một vài những cái trường hợp khi mà tôi lia, ví dụ như là khi mà tôi lia sang những cái con tôm này đi thì nó đã xảy ra hiện tượng cháy sáng. Lúc này thì video nhìn nó bị lóa, nhìn khá là gắt đấy các bạn ạ. Sau khi ăn uống xong thì bọn tôi cũng xách đít đi về thôi. Khi xuống ấy thì cũng sẽ có quà của Oppo và bên tàu thì họ cũng sẽ tặng thêm một cái hộp quà nhỏ, đấy là một cái bánh mochi ở bên trong. Và các bạn có thể để ý rằng là khi xuống dưới tàu nha, ngay ở cảng cũng có một người chơi nhạc violon để tạm biệt các bạn luôn. Thế cái bên tàu này họ tâm lý, họ tinh tế cực kỳ luôn đấy các bạn ạ. Và khi mà tôi về nhà tôi tra Google để xem là cái combo buffet ở trên tàu này hết giá bao nhiêu thì nó sẽ rơi tầm khoảng là 1,9 triệu. Đấy là chưa tính đến cái câu chuyện tôi được xem các anh chị hát, được xem các anh chị biểu diễn tấu hài nhé. Và tôi còn được tham gia event của Oppo, ngắm gái xinh các thứ nữa. Đúng là không phải đi event của Oppo thì chắc là còn lâu lắm tôi mới được trải nghiệm full một combo như thế này. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ chi tiết với các bạn về camera của Oppo Find X9 Pro. Thì theo cá nhân tôi đánh giá Oppo Find X9 Pro là một con máy có camera rất là tốt, đặc biệt là camera zoom của nó cho một cái khả năng chụp cũng như là quay video ở khoảng cách xa cực kỳ ngon luôn. Anh em nào mà đang cần tìm một con máy thay thế Samsung để có thể mang đi concert, mang đi ca nhạc, quay ở khoảng cách xa thì Oppo Find X9 Pro là sự lựa chọn mà cá nhân tôi đánh giá cực kỳ tốt ở thời điểm hiện tại. Tất nhiên là nó vẫn còn tồn tại một vài những cái nhược điểm, ví dụ như là việc chuyển qua lại giữa các ống kính chưa được mượt mà cho lắm. Nhất là khi chuyển từ 1x lên 3x thì nó sẽ xảy ra hiện tượng khực, giật, lag, hoặc là khi chuyển từ 3x lên 6x thì nó sẽ giảm cái độ chi tiết đi ở cái khung review. Và đặc biệt trong số đó thì cá nhân tôi đánh giá rằng là AI của Oppo đang can thiệp vào ảnh khá là nhiều. Mặc dù là AI của Oppo không can thiệp nhiều về mặt màu sắc nhưng nó lại can thiệp ở những cái yếu tố khác, ví dụ như là độ chi tiết này, khi mà nó đẩy sharpen khá là nhiều khiến cho ảnh nó mất đi cái tính tự nhiên, mất đi cái sự chân thật. Và đó là những cái chia sẻ ý kiến cá nhân của tôi liên quan đến camera của Oppo Find X9 Pro. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Năm nay anh em thấy rằng là camera của Oppo nó như thế nào? Và đặc biệt là Oppo Find X9 Pro các bạn hoàn toàn có thể mua thêm một cái bộ lens kit để có thể quay chụp ở khoảng cách nó xa hơn, nó đã hơn rất là nhiều. Thì cái này tôi cũng đã có một cái video unbox cái bộ đấy rồi, các bạn hoàn toàn có thể xem lại nhá. Rồi, video đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giây phút này của video, cũng như là cảm ơn tất cả các bạn đã đăng ký kênh của tôi. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.